One Piece của tác giả Eiichiro Oda đã trở thành một trong những tác phẩm manga anime thành công nhất mọi thời đại. Nhờ vào sự sáng tạo phong phú cũng như những màn quay xe vô cùng gắt của Thánh đã biến One Piece trở nên vô cùng nổi tiếng như thời điểm hiện tại. Đi cùng với sự nổi tiếng của mình, One Piece mang đến cho khán giả và người đọc hiểu biết thêm về thế giới hải tặc đầy khốc liệt và tàn bạo, nhưng dưới góc độ của truyện tranh, đồng thời làm giảm đi sự khốc liệt vốn có của nó. Vậy từ đâu mà Oda có thể xây dựng được thế giới hải tặc của ông một cách hoàn hảo như vậy? Hay thực tế thất vũ hải trong One Piece có thực sự tồn tại hay không? Ngày hôm nay hãy cùng Anime Rewind trả lời câu hỏi đó trong video này nhé. Trong ngày hành quyết vũ hải tặc Goldie Roger, trước khi bị xử tử, một người đàn ông đã lớn giọng hỏi Roger về kho báu huyền thoại One Piece của ông. Roger đã đáp lại bằng một nụ cười lớn cùng câu nói: "Kho báu của ta ư? Các ngươi muốn kho báu của ta ư? Nếu muốn hãy tự đi mà lấy nó, hãy ra biển mà tìm, ta để mọi thứ ở ngoài biển hết rồi." Câu nói của ông đã mở ra một thời đại hải tặc mới, mọi người đều đổ xô ra biển với mong muốn tiền tài và địa vị như vị vua vừa mới chút hơi thở cuối cùng kia. Và để làm được điều đó, họ phải tìm được One Piece. Mọi hải tặc đều ra biển mang trong mình ước mơ chinh phục biển khơi, tìm kiếm được kho báu One Piece để đứng trên ngôi vị cao nhất với danh hiệu vua hải tặc. Vậy One Piece có thực sự là sản phẩm của trí tưởng tượng? Những câu nói trước khi chết của vua hải tặc Goldie Roger chính là một bản sao y hệt với một hải tặc có thật ngoài đời là Olivier Levasseur, người cũng để lại một thông điệp bí ẩn cho những kẻ đi tìm kho báu trước khi hắn ta bị thi hành án tử hình. Olivier Levasseur dù không nổi tiếng như Roger với danh hiệu vua hải tặc, nhưng ông cũng là một hải tặc khét tiếng với biệt danh là Buse, nghĩa là đại bàng đen, do sự tàn nhẫn và tốc độ tấn công nhanh mỗi khi đối mặt với kẻ thù. Khi bước lên để chuẩn bị lãnh án tử hình, Levasseur đã đeo một sợi dây chuyền, bên trên được khắc những mật mã bí ẩn. Những mật mã đó chính là lời giải chi tiết cho vị trí kho báu mà ông ta đã để lại. Vào thời điểm trước khi lãnh cái chết, ông đã giật mạnh chiếc dây chuyền và ném nó về phía đám đông cùng một câu nói: "Cho bất cứ ai hiểu nó, hãy tìm kho báu của ta đi." Cũng sau lời nói đó của Levasseur, có vô số thợ săn kho báu đã ráo riết tìm tòi và cố gắng giải mã những gì ông để lại, tìm đường đến với kho báu, nhưng chưa ai có thể hoàn toàn giải được nó. Dù chưa biết thực hư kho báu là gì, nhưng ta biết là kho báu của Levasseur được chia thành nhiều phần nhỏ và đã được tìm thấy một số ít bởi những người đồng đội cũ. Trong khi đó, phần lớn còn lại thì vẫn còn là một bí ẩn của đại dương, và vị trí của nó ở đâu đến nay vẫn chưa có ai biết. Có thể phần nhỏ mà những người đồng đội của ông đã tìm thấy không phải là thứ kho báu mà ông đã khắc trên chiếc vòng cổ. Nó vẫn còn đang chờ một Luffy nào đấy ra khơi và tìm kiếm nó. Nếu bạn cũng là một người đang đi tìm kho báu đích thực, chắc chắn phải ghé thăm qua Sama Shop để tậu ngay những tấm poster Weibo sáng xịn mịn, được làm bằng giấy craft vàng dày, phong cách cổ điển, chất lượng cao. Sờ vào chỉ có phê, với nhiều mẫu poster One Piece để lựa chọn, mà giá lại rất hạt rẻ, chỉ có 13k một tấm. Nhanh tay click vào đường link bên dưới để mua đi nhé. Trong thế giới hải tặc One Piece, ta có thể thấy những người thuyền trưởng luôn là những người mạnh mẽ nhất trong băng, và cuộc chiến giữa hai băng hải tặc với nhau thắng hay thua phần lớn phụ thuộc vào thuyền trưởng của họ có giành chiến thắng trước thuyền trưởng của đối thủ hay không. Gần đây nhất ta có thể thấy Kid, thuyền trưởng của băng hải tặc Kid, đã bị đánh bại bởi Shanks, thuyền trưởng của băng hải tặc tóc đỏ, chỉ với một đòn. Ngay sau đó, các thuộc hạ của băng Kid đã xin đầu hàng và giao nộp cả Road Poneglyph chỉ để đổi lấy sự an toàn cho băng. Điều đó có nghĩa khi thuyền trưởng, người mạnh nhất băng thua cuộc, đồng nghĩa với việc các thành viên khác trong băng cũng không còn cơ hội chiến thắng. Đây cũng chính là một sự thật trong thế giới hải tặc thực tế ở ngoài đời thực. Trên một con thuyền hải tặc, thường có hai vị trí được bầu cử, đó là thuyền trưởng và thuyền phó. Đó là hành động được bắt nguồn từ quy tắc dân chủ. Điều đó thể hiện những người thuyền trưởng, thuyền phó phải được sự tín nhiệm của mọi người trên tàu để có được chức vụ đó. Trong khi thuyền phó sẽ là người phụ trách điều khiển con tàu vận hành bình thường, chỉ đạo thuyền viên khi không có trận chiến nào diễn ra để băng hải tặc có thể hoạt động ổn định, thì thuyền trưởng sẽ là người nắm quyền chỉ huy tất cả. Một khi có trận chiến diễn ra hoặc các băng hải tặc bắt đầu đổ bộ đi cướp bóc, họ cũng là một trong những người vô cùng man dợ và ghê gớm. Một ví dụ có thể kể đến như François L'Olonnais, một tên cướp biển người Pháp. Hắn ta từng bị hải quân Tây Ban Nha vây bắt sau một trận cướp ở thành phố Puerto Cabello, và hắn đã thoát được hoàn cảnh éo le đó bằng một cách vô cùng man dợ, nhưng cũng thể hiện được sức mạnh và sự tàn bạo của hắn. Giữa một lượng lớn hải quân vây bắt, L'Olonnais vẫn bắt giữ được hai con tin, và hắn đã moi tim của một người, trực tiếp ăn nó trước mặt đồng đội đang bị sốc vì hành động của hắn. Sau đó hắn đe dọa hải quân Tây Ban Nha: "Các người sẽ phải hối hận nếu không để bạn ta rời khỏi đây." Và sau đó hắn đã tẩu thoát thành công do hải quân Tây Ban Nha quá khiếp sợ trước hành động của hắn. Hay một ví dụ khác là hải tặc với biệt danh dâu đen ngoài đời thật, Edward Teach. Hắn là một trong những tên cướp biển tàn bạo và ghét tiếng nhất lịch sử.
Ngoài khả năng lãnh đạo kiệt xuất qua nhiều cuộc đánh cướp không tưởng, cách hắn thị uy sức mạnh mỗi khi chiến đấu là mang một chiếc dây đeo vòng qua vai, trên đó có 2 đến 3 khẩu súng, và hắn gắn thêm những sợi dây cháy chậm vào dưới hai bên mũ. Khi những sợi dây cháy tạo làn khói bay lượn quanh đầu của hắn, tạo nên một hình ảnh như một ác quỷ từ dưới địa ngục xuất hiện. Shichibukai hay Thất Vũ Hải là một tổ chức các hải tặc được chính phủ thế giới công nhận và sử dụng chúng như những món vũ khí mạnh mẽ để chống lại các hải tặc hùng mạnh khác. Những thành viên của Shichibukai đều là những hải tặc khét tiếng, vô cùng mạnh mẽ, chấp nhận làm việc cho chính phủ và được đóng băng tuyển truy nã của mình. Chúng ta có thể kể đến một số nhân vật như nữ hoàng hải tặc Boa Hancock hay kiếm sĩ mạnh nhất thế giới Dracula Mihawk, toàn là những cái tên lừng lẫy trên biển. Vậy trên thực tế, liệu hải quân hay thế giới có chấp nhận những kẻ ngoài vòng pháp luật này làm việc cho mình không? Hay liệu có một tổ chức nào giống như Shichibukai ngoài đời thật không? Vì một điều vô lý như vậy chắc chỉ có thể xảy ra trong truyện tranh hay phim ảnh thôi. Sự thật là những hải tặc như nhóm Shichibukai thực sự có tồn tại. Tuy nhiên, cơ chế hoạt động lại có phần khá khác biệt so với những gì chúng ta thấy trong One Piece. Shichibukai trong thực tế không có tên gọi cụ thể, vì cơ bản chính phủ không thành lập một tổ chức nào như vậy cả. Thế nhưng những hải tặc khét tiếng lại được chính phủ các quốc gia thuê để tấn công, cướp bóc và chiếm tàu của các quốc gia khác, vì cơ bản là hải tặc rất giỏi về việc đó. Một số hải tặc nổi tiếng như Henry Morgan, Edward Teach hay Francis Drake đều cũng đã làm những công việc như vậy. Đôi lúc khi những quốc gia gặp nguy hiểm, chính phủ cũng cần một lực lượng chiến đấu tinh nhuệ, thiện chiến, và những điều đó là thứ mà không phải người lính hải quân nào cũng đủ tốt để cung cấp cho chính phủ. Hải tặc là người có thể đáp ứng được những yêu cầu trên. Vì lẽ đó chính phủ buộc phải thuê chúng hay kêu gọi tham gia bảo vệ tổ quốc những lúc cần thiết. Và một số đó đã trở thành một phó đô đốc như Morgan. Ông tham gia vào chiến tranh Anh-Tây Ban Nha và trở thành phó đô đốc của Jamaica. Và thử tưởng tượng nếu điều này là sự thật trong One Piece, chúng ta sẽ có một lực lượng hải quân mạnh mẽ như thế nào nếu các Shichibukai thực sự trung thành với chính phủ của mình. Một phó đô đốc hay đô đốc Mihawk, Doflamingo, Boa, nghĩ thôi cũng thấy khủng khiếp rồi phải không? Bạn nghĩ gì khi nói về X-Drake? Anh ta từng là một người lính hải quân, nhưng sau đó đã trở thành một hải tặc và là một trong những thành viên của thế hệ tồi tệ nhất. Dù sau này chúng ta biết anh ta là một trong những người thuộc tổ chức SWORD, nhưng đến nay chúng ta vẫn chưa biết được tổ chức đó có phải là một phần của hải quân hay chính phủ hay không, hay chỉ là một tổ chức chính nghĩa do các cá nhân hải quân đặc biệt thành lập. Vì lẽ đó, trên danh nghĩa, X-Drake vẫn là một hải tặc. Vậy trong lịch sử ghi chép, có tên hải tặc nào từng là hải quân quay xe thành hải tặc không? Câu trả lời là có. Labius, đại bàng đen Olivier Levasseur, nguồn cảm hứng của vua hải tặc Goldie Roger, sinh ra trong một gia đình giàu có và có nền giáo dục tốt. Hắn được hướng để trở thành một sĩ quan hải quân. Thậm chí vua Louis thứ 14 đã đánh giá rất cao hắn, giao cho hắn nhiệm vụ đi bắt những tàu buôn của kẻ địch về. Tuy nhiên do chiến tranh kế vị Tây Ban Nha nổ ra từ năm 1701 đến năm 1714, và khi cuộc chiến kết thúc, ông đã được lệnh trở về nhà cùng con tàu của mình. Từ đó Levasseur rẽ hướng trở thành một cướp biển. Hay một ví dụ khác là William Kidd. Ông ta vốn là một người Mỹ gốc Scotland, từng được chính phủ Anh tin tưởng, giao phó nhiệm vụ bảo vệ các tàu buôn của Anh và chống lại các tàu cướp biển. Ông đã lập được vô số chiến công, cũng như kiếm về không ít tiền từ công việc này. Nhưng biến cố xảy đến vào năm 1698, khi Kidd cùng thủy thủ giành thắng lợi lớn, tóm được tàu buôn Armenia Quebec Merchant, nhưng đó lại là tàu do thuyền trưởng Anh điều khiển. Mọi hàng hóa trên tàu cũng thuộc về công ty Đông Ấn của Anh. Từ đó ông bị cáo buộc hải tặc và rẽ hướng cuộc đời mình trở thành một hải tặc khét tiếng. Cuối cùng chính là thời đại hải tặc, được mở ra sau câu nói của Goldie Roger, một thời đại mà mọi người đều muốn ra khơi, tìm kiếm kho báu vĩ đại, chạm tay đến ngôi vị vua hải tặc danh giá. Thế giới của chúng ta cũng đã từng trải qua một thời đại được cho là hoàng kim của hải tặc. Thời đại này kéo dài suốt gần 40 năm, từ năm 1690 đến năm 1730, khoảng cuối thế kỷ thứ 16 và đầu thế kỷ thứ 18. Vào thời kỳ này, vô số vụ cướp bóc trên biển xảy ra ở vùng biển Caribe, nơi tập trung khoảng 2.000 tên hải tặc. Một số tàn bạo, táo tợn, một số lại trở thành hải tặc vì tiền tài kiếm được từ công việc này, dù cho mọi người đều có thể bị bắt, thậm chí là tử hình vì hành động của mình. Thời đại vàng này đã sản sinh ra vô số hải tặc khét tiếng, gieo rắc nỗi kinh hoàng ám ảnh không ngơi. Một trong số đó chính là Edward Teach, hay hải tặc dâu đen, người truyền cảm hứng cho Oda tạo nên Marshall D. Teach. Hắn là hải tặc mang đến sự khiếp sợ, ám ảnh đến kinh hoàng cho người đi biển ở dải bờ biển Bắc Mỹ. Hắn đã từng đánh bại tàu chiến HMS Scarborough, được trang bị 40 khẩu đại bác cùng 300 thủy thủ thiện chiến. Hay Bartholomew Roberts, tên trùm cướp biển xứ Wales, thành công và hào hoa nhất thế giới. Hắn đã chinh phục hơn 400 con tàu trong suốt sự nghiệp của mình
và tử trận trên biển sau trận chiến với thuyền trưởng Chalone Ogre thuộc Hải quân Hoàng gia Anh. Thế giới hải tặc One Piece đã được bộ óc thiên tài của Oda vẽ lên hết sức kỳ ảo và huyền bí, khiến nó trở thành một tác phẩm vô cùng xuất sắc, để lại nhiều cảm xúc trong lòng người hâm mộ. Để có sự thành công đó, ông đã rất khéo léo tận dụng những tư liệu thực tế, nhưng biến chuyển nó để khiến cho tác phẩm của mình trở nên thú vị hơn bao giờ hết. Dù cho rất thú vị, nhưng thực tế hải tặc vẫn là những kẻ ngoài vòng pháp luật, tàn bạo, táo tợn và là những tên tội phạm vô cùng nguy hiểm đáng bị lên án. Vì vậy mong các viewer của Anime Rewind không có ai nổi hứng ra khơi và trở thành vua hải tặc giống với anh Lù nhé. Trên đây chúng mình đã tổng hợp những gì chúng mình biết về những điều trong thế giới hải tặc của One Piece thực sự tồn tại ngoài đời thật. Chúng mình có còn sự thật nào chưa biết đến không? Hãy để lại dưới comment cho chúng mình biết nhé. Nếu bạn thích video của Anime Rewind, hãy để lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Nhớ bấm nút subscribe kèm theo nút chuông thông báo để không bỏ lỡ các video sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong các video tiếp theo. See ya!